Trước khi đến với cái Zero Academy thì em đã học ở trường đại học tài chính, sau đó chuyển sang FPT Aptech. Kỷ niệm sâu sắc với em nhất ở trung tâm Big Zero là thời gian đầu tiên khi bắt đầu đi học. Đó là thời gian mà khi đó là có 3 anh em thôi. Đó là em, anh Tĩnh và một người bạn nữa học ở Framta. Thời gian đó thì anh Thắng vẫn có công tác ở tại Framta nên là không có nhiều thời gian dành cho anh em, nên là anh em ngồi dưới quán cà phê để học. Và sau đó khi đến đấy học nhiều quá thì có cà phê nó còn cắt mạng các thứ, không cho mình sử dụng. Sau đó chuyển lên ở phía tầng 11 để học, thì ngồi theo cách là chơi lì, ngồi cả ngày đấy nhưng mà chỉ ăn hết một que kem một quán thôi. Đấy là kỷ niệm của em. Em thấy cái phương pháp của trung tâm thì thường em vẫn áp dụng. Một là phương pháp Suhari, học theo thầy và làm thầy. Cái phương pháp đấy em vẫn đang áp dụng. Và phương pháp thứ hai đó là việc đầu tiên trước khi mình hỏi người khác là mình cần phải đặt ra những câu hỏi what we where nào đấy, xong rồi mình sẽ tìm hiểu đọc kỹ và tìm hiểu trước. Ví dụ mà thật sự mình không thể trả lời được, bắt đầu mình mới đi hỏi. Thì em vẫn đang áp dụng những cái cách học đấy ở tại trung tâm xuất ra em. Điều em nhấn tương tác về trung tâm Big Zero đó là anh em rất nhiệt tình support lẫn nhau. Thứ hai là ngoài việc support nhau về học hành, học tập thứ, thì anh em còn chỉ dẫn nhau về cả cách sống như thế nào, thể thao như thế nào để cùng phát triển về cả thể chất lẫn tinh thần. Khi đi làm thì vẫn được nhận sự hỗ trợ từ trung tâm, vì lúc mình mới bắt đầu mới ra ngoài để đi làm thì kinh nghiệm mình thực ra là chưa có, nên là nhiều khi khó khăn hay như nào đấy thì vẫn hỏi trung tâm, nhờ anh em làm có kinh nghiệm support, thì trung tâm vẫn rất nhiệt tình support cho em.